Đăng ký kênh để nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Những năm gần đây, phim cổ trang dường như không còn ưa chuộng thiết lập nhân vật chính trực, hoàn hảo nữa, mà thay vào đó là những vai diễn bệnh kiều, hắc ám lại nhận được sự thảo luận rất cao. Chẳng hạn như bộ phim Trục Ngọc đang cực hot gần đây, nam phụ Tề Mân do Đặng Khải thủ vai vừa ra lại vừa quyến rũ, hay như Mộ Thanh của Đinh Vũ Hề trong Vĩnh Dạ Tinh Hà cũng là một nam chính mang hơi hướng bệnh kiều tương tự. Kiểu nhân vật này được cư dân mạng gọi vui là nam quỷ âm u, vẻ đẹp u ám, có chút đen tối, có chút chiếm hữu bệnh thái, là sự tồn tại song hành giữa vẻ tan vỡ, nguy hiểm và sức mê hoặc. Gần đây, cư dân mạng trên Weibo cũng đã sôi nổi bình chọn top 9 nam quỷ âm u đỉnh cao của phim truyền hình Hoa ngữ. Nào bây giờ hãy cùng thế giới showbiz showbiz xem thử 9 sao nam này là ai. Ở vị trí thứ 9 là Trần Phi Vũ với vai Tư Mã Tiêu trong Hiến Ngư. Phim Hiến Ngư do Trần Phi Vũ đóng chính được chuyển thể từ tiểu thuyết Dân Cá Mặn cho Sư Tổ, một IP đình đám không hề kém cạnh Cẩm Nguyệt Như Ca hay Trường Nguyệt Tẩn Minh. Trong phim, Trần Phi Vũ vào vai Tư Mã Tiêu, một đại ma đầu mang màu sắc bệnh kiều tương tự Đạm Đài Tẩn hay Đông Phương Thanh Thương. Ở nguyên tác, Tư Mã Tiêu là nhân vật cực kỳ méo mó về tâm lý, u ám, tàn bạo và khát máu, sẵn sàng giết người không chút do dự. Tuy nhiên, phiên bản truyền hình đã tiết chế phần nào, giúp nhân vật có thêm yếu tố nhân tính và bớt đáng sợ hơn. Dù vậy, trong tiểu thuyết, Tư Mã Tiêu thực sự là một ác quỷ đúng nghĩa, thậm chí còn ở cấp độ quỷ vương, khiến người đọc vừa sợ hãi vừa bị cuốn hút. Xếp thứ 8 là Điền Gia Thụy, gây chú ý qua các phim của Quách Kính Minh như Vân Chi Vũ. Những năm gần đây, Điền Gia Thụy liên tục xuất hiện trong các bộ phim cổ trang của Quách Kính Minh như Vân Chi Vũ, Đại Mộng Quy Ly, Nguyệt Lân ỷ kỷ và được đạo diễn này hết mực nâng đỡ. Trong Vân Chi Vũ, Điền Gia Thụy gây sốt nhờ khí chất u ám ma mị rất đặc trưng. Nhân vật Cung Viễn Chủy do Điền Gia Thụy thủ vai là tam công tử của Cung Môn, một chàng trai vừa hơi điên nhưng lại đáng yêu theo kiểu cuồng anh trai, mang màu sắc bệnh kiều pha chút âm u rất mới lạ. Cung Viễn Chủy cực kỳ yêu thương anh trai, nhưng cũng vì thế mà luôn ganh đua, nghi ngờ hai chị dâu mới. Chỉ cần thấy anh trai thiên vị vợ hơn một chút, cậu lập tức tỏ thái độ, nói năng cà khịa đầy ẩn ý, vừa khó chịu lại vừa đáng yêu, khiến khán giả không thể rời mắt. Ở vị trí thứ 7, Thường Hoa Sâm nổi bật với loạt vai mang màu sắc ám ảnh như Lý Đồng Quang trong Nhất Niệm Quang Sơn hay các vai hai mặt trong Bạch Nguyệt Phạn Tinh. Thường Hoa Sâm thực sự rất hợp với kiểu vai u ám ma mị. Nhân vật giúp anh bắt đầu gây chú ý là Lý Đồng Quang trong Nhất Niệm Quang Sơn, một người từ nhỏ không được coi trọng, chỉ có sư phụ là ánh sáng duy nhất. Anh yêu sư phụ đến mức gần như chấp niệm, và chính lối diễn xuất đầy ám ảnh đó đã giúp Thường Hoa Sâm bước đầu gây bão. Sau đó, trong Bạch Nguyệt Phạn Tinh, anh đảm nhận hai vai hoàn toàn đối lập, tiên quân chính trực Trọng Chiêu và chủ thần cổ xưa Mạch Ly, thể hiện khả năng diễn xuất linh hoạt giữa chính tà. Chưa dừng lại ở đó, vai Tô Xương Hà trong Ám Hà truyện cũng được khán giả nhận xét là đầy khí chất tà mị. Điểm đặc biệt là khi vào những vai bệnh kiều, bá đạo, anh không hề bị một màu mà còn mang theo cảm giác vỡ vụn rất riêng, khiến người xem càng nhìn càng thấy xót xa, một kiểu diễn xuất vừa cuốn hút vừa giàu cảm xúc. Đứng thứ 6 là Đặng Khải với vai Tề Mân trong Trục Ngọc. Trong Trục Ngọc, ngoài nam chính Trương Lăng Hách, nhân vật Tề Mân do Đặng Khải thủ vai cũng gây bàn tán cực nhiều. Khác với kiểu tình yêu lành mạnh của Tạ Chinh, tình cảm của Tề Mân lại mang màu sắc bá đạo và méo mó. Anh là đích tôn thái tử triều đại giận, từng giả chết sau khi bị hủy dung, rồi ẩn thân thành thương nhân gạo bình thường trong phủ Trường Tín Vương để âm thầm bày mưu đoạt lại ngôi vị. Tề Mân mang tính cách bệnh kiều, tâm cơ, cực đoan và ám ảnh, đặc biệt trong mối quan hệ đầy kéo co với nữ phụ Du Thiển Thiển, nơi hội tụ đủ drama như mang thai bỏ trốn, giam cầm và cả bi kịch sát phu. Ẩn sau vẻ ngoài lạnh lùng tàn nhẫn lại là một nội tâm tổn thương, và tất cả những mâu thuẫn đó dồn nén thành tình yêu chấp niệm dành cho Du Thiển Thiển. Cặp đôi này thậm chí còn bị cư dân mạng gọi là đỉnh cao chính phú thuần hận, với chemistry căng đến nghẹt thở. Hạng 5 thuộc về Chu Dực Nhiên với vai Mộ Thanh Yến trong Giang Hồ Dạ Vũ Thập Niên Đăng. Trong Giang Hồ Dạ Vũ Thập Niên Đăng, Chu Dực Nhiên gây ấn tượng mạnh với vai Mộ Thanh Yến, một nhân vật vừa điên vừa u tối. Bề ngoài, anh là thiếu chủ Ly giáo ôn nhu như ngọc, nhưng thân phận thật lại là cô nhi sống sót sau thảm án diệt môn của Thường Gia Bảo. Để điều tra cái chết của cha và bí mật Ly giáo, anh đổi tên thành Thường Ninh, ẩn mình tại Thanh Khuyết Tông, từ lợi dụng lẫn nhau với Thái Chiêu đến dần trao đi chân tâm. Mộ Thanh Yến mang hai mặt rõ rệt, ngoài thì điềm đạm, trong lại đầy toan tính và chiếm hữu cực đoan với nữ chính. Bi kịch hơn, dù có thiên phú võ học, anh lại bị hãm hại đến mức đứt gân mạch, võ công gần như phế bỏ. Thế nhưng, chính nghịch cảnh ấy càng làm nổi bật khí chất cô độc và ngạo khí, trí mưu của anh, khi về sau dùng đầu óc khuấy đảo giang hồ, trở thành một nhân vật vừa đáng sợ vừa khiến người xem không thể rời mắt. Xếp thứ 4 là Thừa Lỗi trong Dữ Tấn Trường An.
trong Giữ Tấn Trường An, Thừa Lỗi đảm nhận 3 vai diễn khác nhau, và dù bản thân bộ phim nhận đánh giá không cao, phần thể hiện của anh lại mang đến bất ngờ lớn cho khán giả. Nhân vật Tấn An khi hóa thân thành Huyền Y Khách sẽ hợp thể với thần khí Ngọc Linh Lung, từ đó bị ảnh hưởng bởi khế ước huyết, khiến anh nảy sinh ham muốn khát máu gần như không thể kiểm soát. Trong phim, chỉ vì mùi máu kích hoạt phản ứng, Huyền Y Khách đã không kìm được mà kéo Lê Sương vào lòng và hôn cô. Thừa Lỗi vốn mang khí chất lạnh lùng sẵn có, và khi vào vai Huyền Y Khách lại càng toát lên mùi u ám ma mị đặc trưng. Nhân vật này được cư dân mạng gọi là đỉnh cao của kiểu nam quỷ hệ, vừa bá đạo vừa tối tăm, đồng thời sở hữu sức hút tình cảm mãnh liệt, tạo cảm giác cực kỳ lôi cuốn và đầy tính gợi cảm trên màn ảnh. Top 3 gọi tên Đinh Vũ Hề với vai Mộ Thanh trong Vĩnh Dạ Tinh Hà. Trong Vĩnh Dạ Tinh Hà, Đinh Vũ Hề đảm nhận vai Mộ Thanh, một nhân vật mang màu sắc bệnh kiều, tâm cơ và nội tâm phức tạp. Anh vốn là phản diện trong tiểu thuyết Tróc Yêu, nhưng sau khi Lăng Diệu Diệu xuyên vào thế giới truyện, cô buộc phải gánh nhiệm vụ cảm hóa chàng nam phụ hắc liên hoa này. Mộ Thanh có tuổi thơ đầy bi kịch, không được yêu thương, vì vậy hình thành tính cách cố chấp, hay ghen và mang nét bệnh kiều méo mó. Ban đầu, trong lòng anh chỉ có chị gái Mộ Giao, nhưng sự xuất hiện của Lăng Diệu Diệu đã dần thay đổi mọi thứ. Trong nguyên tác Tróc Yêu, Mộ Thanh thực chất là một đại ma vương, luôn mang thù hận với Lâm Ngu, thậm chí cưới nàng chỉ để giữ bên mình và hành hạ về mặt tinh thần. So với tiểu thuyết, phiên bản phim đã giảm bớt yếu tố u ám và tập trung nhiều hơn vào hướng cứu rỗi, khiến Mộ Thanh từ một hắc liên hoa bệnh kiều trở thành một thiếu niên vừa ngạo kiều vừa có nét đáng yêu. Đinh Vũ Hề đã thể hiện nhân vật rất tròn vai, vừa giữ được khí chất đặc trưng, vừa tạo cảm giác dễ đồng cảm hơn cho khán giả. Vị trí thứ 2 thuộc về Ngao Thụy Bằng trong Bạch Nguyệt Phạn Tinh. Trong Bạch Nguyệt Phạn Tinh, Ngao Thụy Bằng đảm nhận vai Phạn Việt, chủ nhân yêu giới, sở hữu pháp lực tối thượng và uy nghiêm tuyệt đối, nhưng lại bị cuốn vào một âm mưu nên bị giam giữ ở nhân gian. Tại đây, anh tình cờ gặp gỡ thiếu nữ nhân tộc Bạch Thước. Phạn Việt quyết định lợi dụng sức mạnh của Bạch Thước để lập khế ước tu tiên, nhưng từ quan hệ lợi dụng ban đầu, cả hai dần phát sinh tình cảm. Về tiền kiếp, Phạn Việt vốn là một trong tứ đại chân thần thượng cổ, mang thân phận yêu thần quyền lực. Trong phim, Phạn Việt là hình mẫu nam chính mang màu sắc hắc ám, luôn xem nhẹ mọi thứ, phong thái phóng túng, ngông cuồng nhưng bên trong lại ẩn chứa sự tính toán sâu sắc. Ngao Thụy Bằng rất phù hợp với kiểu nhân vật có chút hắc hóa, tâm cơ và khí chất lạnh, nên đã thể hiện vai diễn khá ấn tượng, tạo được cảm giác vừa nguy hiểm vừa cuốn hút. Ngôi vị quán quân thuộc về Hầu Minh Hạo với vai Kỷ Bá Tể trong Nhập Thanh Vân. Trong Nhập Thanh Vân, anh vào vai Kỷ Bá Tể, một nhân vật có số phận đầy bi kịch, từ nhỏ bị hành hạ và sỉ nhục trong trại nô lệ, sau đó được sư phụ cứu giúp, nhưng người thầy lại bị sát hại, khiến Kỷ Bá Tể bước lên con đường báo thù. Nhiều khán giả nhận xét nhân vật này mang mùi nam quỷ u ám rất rõ. Bề ngoài là một thiếu niên phong lưu tuấn tú, nhưng ánh mắt lại thường xuyên lộ ra sự tàn nhẫn và lạnh lẽo, tạo cảm giác vừa nguy hiểm vừa cuốn hút. Hầu Minh Hạo có khả năng biến hóa hình tượng rất mạnh, gương mặt anh vốn mang nét đáng yêu, phù hợp với kiểu nhân vật thiếu niên vô tư, nhưng khi vào các vai tiên hiệp có yếu tố hắc hóa, điên cuồng hay bệnh kiều, anh lại thể hiện được khí chất u ám và nội tâm méo mó rất thuyết phục. Chính sự nhập vai tự nhiên này khiến cảm xúc nhân vật trở nên chân thật và dễ gây ám ảnh với người xem. Bạn thấy sao về danh sách top 9 nam quỷ âm u do Weibo bình chọn? Có nam diễn viên nào trong danh sách này là người bạn yêu thích không? Bạn có đồng tình với cư dân mạng Trung Quốc? Hoan nghênh các bạn để lại ý kiến hay nhận xét ở bình luận bên dưới cho chúng tôi cùng biết.